Khi nhắc đến chiến tranh, ta thường nghĩ đến khói lửa mịt mù và những trận đánh ác liệt. Nhưng với nhiều binh sĩ ở tiền tuyến, kẻ thù khó đối phó nhất lại không phải là đạn bom, mà chính là thiên nhiên, bầu trời trên đầu, mặt đất dưới chân và môi trường khắc nghiệt bao quanh họ. Chiến tranh không chỉ là cuộc đối đầu giữa con người với con người, mà còn là cuộc đấu tranh giữa con người với thiên nhiên khắc nghiệt. Ở mặt trận phía đông, trong cái lạnh âm 40 độ C, gió buốt như dao cắt da thịt. Chỉ cần ngủ ngoài trời một đêm, hôm sau binh sĩ có thể đã biến thành tượng băng, không bao giờ tỉnh lại nữa. Ở Bắc Phi, cái nóng khô cằn hơn 40 độ C, mặt đất bị thiêu đốt, một ngụm nước cũng trở thành sa xỉ. Binh sĩ như đang chiến đấu trong lò nướng, mồ hôi bốc hơi còn nhanh hơn cả viên đạn. Còn ở rừng rậm Thái Bình Dương, muỗi, khí độc, rắn độc và độ ẩm biến nơi đây thành cái bẫy tử thần tự nhiên. Ngoài đạn bom, bệnh tật mới là kẻ giết người thầm lặng có tỷ lệ tử vong cao nhất. Ba khung cảnh trên không hề phóng đại, đó là cuộc sống thường ngày của hàng triệu binh sĩ. Ở chiến trường, ngay cả khi đạn không giết họ thì thiên nhiên cũng sẽ không buông tha. Trong video này, chúng ta sẽ không bàn về chiến thuật hay thức ăn, mà chỉ nói đến sự sinh tồn, những môi trường cực đoan trong Thế chiến thứ hai khắc nghiệt đến mức nào và binh sĩ đã làm thế nào để sống sót. Mặt trận Xô Đức. Năm 1941, Đức phát động chiến dịch Barbarossa, ba cánh quân ồ ạt tiến vào Liên Xô với tốc độ chóng mặt. Nhưng họ không ngờ rằng kẻ thù thật sự không phải sức mạnh quân sự của Liên Xô, mà chính là mùa đông băng giá bao phủ mặt trận phía đông. Với những binh sĩ Đức vốn quen khí hậu ôn đới Hải Dương, thử thách này vô cùng khắc nghiệt. Nội địa Liên Xô rộng lớn, xa đại dương, mùa đông dài và khắc nghiệt, nhiệt độ thường xuống âm 30 độ C, thậm chí có nơi vượt quá âm 40 độ C. Cái lạnh này nuốt chửng mọi thứ, đến cả thép cũng trở nên giòn gãy. Với quân Đức đang tiến công, thử thách này gần như hủy diệt sức chiến đấu của họ. Bỏng lạnh còn nguy hiểm hơn cả đạn, trở thành hình ảnh chân thực nhất của chiến trường phía đông. Lính Đức mặc quân phục mùa hè, thiếu đồ giữ ấm, gần như là tự sát trong mùa đông khắc nghiệt. Họ thường phải chui vào hầm trú ẩn, không có sưởi, co ro thành từng khối để chống chọi. Nhưng nếu nằm yên ngủ, cơ thể dần mất nhiệt, rồi chết cứng trong giấc ngủ mà không hay biết. Một cựu binh hồi tưởng, ban đêm chúng tôi thay phiên ngủ, mỗi người chỉ được chợp mắt 2 tiếng, rồi phải đứng dậy cử động. Nếu không, sẽ không bao giờ tỉnh dậy nữa. Cái lạnh này không chỉ con người chịu không nổi, mà cả vũ khí cũng vô dụng. Dầu bôi trơn đông đặc thành keo, xe tăng không nổ máy được, xe tải tắt máy rồi không khởi động lại, chốt an toàn súng trường bị đóng băng, đạn không lên nòng, thậm chí có nòng súng nứt toác. Nhiều lính Đức phải giấu súng trong áo để giữ ấm, nếu không khi chiến đấu, họ thậm chí chẳng bắn nổi một phát. Ở chiến trường băng tuyết phía đông, bỏng lạnh phổ biến và đáng sợ hơn vết thương do đạn, tay chân binh sĩ phơi lâu trong gió rét. Ban đầu đau nhói, rồi tê dại, cuối cùng biến thành mô hoại tử xám đen, nhẹ thì mất cảm giác, nặng thì cắt cụt chi hoặc tử vong. Mùa đông 1941, chỉ riêng tại mặt trận Moscow hơn 100.000 lính Đức mất khả năng chiến đấu vì bỏng lạnh. Một số người thử nhóm lửa sưởi trong hầm nhưng bị pháo binh Liên Xô phát hiện nhờ khói rồi bắn thẳng một quả đạn pháo vào. Như vậy lính Đức rơi vào cảnh nhóm lửa thì chết, không nhóm cũng chết. Thời tiết cực lạnh không chỉ đóng băng cơ thể lính mà còn cắt đứt tuyến tiếp tế của Đức. Quân Đức phụ thuộc đường sắt nhưng khổ đường sắt Liên Xô khác biệt và lại bị phá hoại, việc vận chuyển vô cùng khó khăn. Thêm tuyết chặn đường, nhiên liệu đóng băng, các phương tiện gần như vô dụng. Vì vậy, lính tiền tuyến nhiều ngày không nhận được lương thực, chỉ còn bánh mì khô cứng và đồ hộp lạnh cứng để cầm hơi, thậm chí phải dùng lưỡi lê chặt thịt ngựa đông như gạch để ăn. Nước uống cũng là vấn đề. Tuyết có khắp nơi, nhưng để nấu chảy phải cần nhiên liệu. Vì thế lính phải nhét tuyết vào miệng để làm dịu cơn khát, dẫn đến dạ dày bị lạnh, tiêu chảy, kiệt sức và nhiều bệnh khác liên tiếp. Cái đói, cái rét và sợ hãi trở thành tình trạng thường nhật của lính Đức ở mặt trận phía đông, khiến những người kiệt sức hoàn toàn không còn khả năng chống đỡ khi Hồng quân phản công. Trận Moscow là lần đầu Đức thất bại trước giá rét, nhưng đến trận Stalingrad năm sau, tình hình còn tệ hơn nữa. Mùa đông năm 1942, tập đoàn quân số 6 của Đức bị vây chặt trong đống đổ nát Stalingrad, không tiếp tế, không viện binh. Lính phải sống trong nhà đổ nát, chiến hào tan hoang, không có sưởi ấm, khẩu phần chỉ còn nửa ổ bánh mì mỗi ngày. Bỏng lạnh và đói lan rộng như dịch bệnh, đến mức cầm súng cũng không vững, lấy đâu sức mà đánh. Cuối cùng, tập đoàn quân số 6 buộc phải đầu hàng trong cảnh đói rét cùng cực. Hàng chục ngàn lính Đức gục ngã giữa đống đổ nát phủ băng, vĩnh viễn nằm lại nơi chiến trường. Sa mạc Bắc Phi. Nếu cái lạnh ở mặt trận phía đông khiến người ta ngạt thở, thì cái nóng ở sa mạc Bắc Phi lại làm người ta sụp đổ. Từ năm 1940 đến 1943, phe đồng minh và phe trục đã giằng co suốt 3 năm trên mảnh đất hoang vu này. Nắng cháy, cát bụi, hạn hán, thiếu nước, tất cả biến Bắc Phi thành một chiến trường sinh tử tuyệt vọng khác. Khí hậu nóng nực nơi đây không ngừng thử thách giới hạn sinh lý của binh sĩ. Mùa hè ban ngày thường vượt quá 40 độ C, thậm chí mặt cát sa mạc có lúc lên đến hơn 50 độ C.
Trong môi trường nhiệt độ cao như vậy, cơ thể binh sĩ hoàn toàn không được nghỉ ngơi, thường xuyên bị say nắng, mất nước và nhiều vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Với một người lính mang vác nặng, không khí hít vào chẳng còn là oxy mà như những ngọn lửa thiêu đốt. Khi hành quân, ánh nắng gay gắt khiến mũ sắt nóng như chảo, đội thì bỏng ra đầu, không đội thì cháy rộp ra. Lái xe tăng thường phải cởi trần tác chiến vì trong khoang xe còn nóng hơn bên ngoài cả chục độ. Một lính tăng Đức ghi trong nhật ký: mỗi sáng thức dậy như vừa ngủ trong lò nướng, mở mắt ra thì môi đã nứt nẻ, lưỡi dính vào vòng miệng, tay vừa cử động là dính đầy hỗn hợp mồ hôi và cát nhão nhoét. Nhưng thứ chết người nhất ở sa mạc không phải cái nóng mà là mối đe dọa chí tử từ thiếu nước. Nguồn nước ở Bắc Phi vô cùng khan hiếm, nếu bị đối phương kiểm soát thì việc tiếp tế lương thực và nước uống sẽ trở thành thách thức sống còn với binh sĩ tiền tuyến. Tại chiến trường Bắc Phi, cả quân Đức và Anh đều phải dựa vào các đoàn xe tiếp vận chở nước từ nơi xa hàng trăm km. Thế nhưng do đường xá sa mạc hiểm trở và bị đối phương phong tỏa đường không, những đoàn xe này thường trở thành mục tiêu hàng đầu của không kích. Hàng trăm xe bị phá hủy, khiến binh sĩ phải chịu cảnh khát và đói trong thời gian dài. Vì vậy, tiết kiệm nước trở thành vấn đề quan trọng nhất để sống sót nơi sa mạc. Cả lính Anh lẫn Đức đều được huấn luyện cách tiết kiệm nước, dùng nắp bình hoặc thìa múc một ngụm nhỏ, ngậm dần để làm ẩm họng, hoặc dùng vải bọc bình nước để hạ nhiệt, tránh nước bốc hơi vì nóng. Thậm chí tệ hơn, có nơi hoàn toàn không có nguồn nước sạch, lính chỉ có thể dùng vải lọc nước tù đọng trong hố cát rồi nhắm mắt uống. Có người còn thử tích trữ và tái sử dụng nước tiểu. Ngoài ra, bão cát Bắc Phi là một trong những thảm họa tự nhiên nguy hiểm nhất chiến trường. Khi bão đến, chiến đấu gần như tê liệt, gió dữ cuốn cát bay mịt mù, tầm nhìn chỉ còn vài mét. Lính không phân biệt nổi vị trí đối phương, việc chỉ huy chiến thuật trở nên vô cùng khó khăn. Cát len vào bộ phận máy móc của xe cộ, xe tăng, máy bay khiến chúng hỏng hóc. Ngay cả đạn dược cũng bị cát phủ, làm giảm sức nổ hoặc không khai hỏa được. Nhắc đến chiến sự Bắc Phi, nổi tiếng nhất là cuộc đối đầu giữa cáo sa mạc Rommel của Đức và chuột sa mạc Montgomery của Anh. Rommel giỏi xoay chuyển cục diện sa mạc, dựa vào chiến lược cơ động nhanh và tận dụng điều kiện khắc nghiệt để tập kích đối phương. Tuy nhiên, quân đoàn châu Phi của ông vẫn không thể thích nghi hoàn toàn với môi trường Bắc Phi khắc nghiệt, tuyến hậu cần đứt đoạn, thiếu nước và lương thực, máy móc hỏng hóc, binh sĩ suy kiệt thể lực, tất cả khiến quân Rommel rơi vào cảnh khó khăn. Trong khi đó, Montgomery không chủ động giao chiến bởi sau lưng quân Anh có nguồn tiếp tế dồi dào từ Mỹ. Ông chủ yếu dựa vào hậu cần phong phú, bào mòn sức chiến đấu của Đức. So với chiến thuật cơ động của Rommel, Montgomery chú trọng phòng thủ, bảo đảm nguồn tiếp tế ổn định và hồi phục sức khỏe binh sĩ. Trong trận El Alamein, nhờ chuẩn bị và hậu cần chu đáo, ông đã cản được cuộc tấn công của Rommel, cuối cùng giành thắng lợi quyết định ở Bắc Phi. Mặt trận Thái Bình Dương. Thoát khỏi cái nóng thiêu đốt, tiếp theo chính là cơn ác mộng ẩm ướt. So với băng tuyết ở Liên Xô hay cái nóng của sa mạc Bắc Phi, sự khủng khiếp của chiến trường Thái Bình Dương thường bị đánh giá thấp. Ở đây không có gió lạnh âm hàng chục độ, cũng không có ánh mặt trời nóng bỏng 50 độ, nhưng lại có những khu rừng mưa rậm rạp, ẩm ướt, dính nhớp. Từ Guadalcanal, quần đảo Solomon cho đến đảo Ujima và Okinawa, hết trận chiến từ đảo này đến đảo khác đã khiến binh sĩ Mỹ và Nhật trải qua một địa ngục tra tấn cả thể xác lẫn tinh thần. Chiến trường Thái Bình Dương phần lớn nằm trong khu vực rừng mưa nhiệt đới, quanh năm nóng ẩm mưa nhiều, nhiệt độ thường trên 30 độ, độ ẩm trung bình từ 70% đến 90%. Một số khu rừng rậm độ ẩm thậm chí cao hơn 90%, tán cây cao che kín ánh mặt trời, không khí trong rừng lưu thông kém. Mỗi bước đi, binh sĩ đều bị hơi nước bao phủ, toàn thân dính nhớp, khó chịu chẳng khác nào có vô số côn trùng đang bò trên người. Trong hơi thở còn lẫn mùi đất mục và nấm mốc. Sự oi bức và ẩm thấp này nhanh chóng tiêu hao thể lực, khiến người ta rơi vào mệt mỏi và bực dọc. Binh sĩ sống trong lều bạt đơn sơ hoặc lán trại, quần áo suốt ngày ẩm ướt. Mồ hôi nước mưa, bùn lầy hòa trộn, ra lâu ngày trong trạng thái ẩm ướt gây ra chứng Hamlet diện rộng, viêm da nhiễm nấm. Khi hành quân, giày ủng ngập trong bùn, đi vài bước là sa xuống hố nước, bàn chân ngâm trong nước nhiều ngày, hậu quả là phồng rộp, loét mưng mủ, phát triển thành bệnh chân chiến hào. Nặng hơn, ngón chân binh sĩ bị nhiễm trùng buộc phải cắt bỏ. Rừng rậm không chỉ ẩm thấp oi bức mà còn ẩn chứa vô số hiểm nguy. Thảm thực vật rậm rạp che kín bầu trời, ban ngày như trạng vạng, ban đêm tối đen không thấy gì. Cây cối chẳng chịt, rêu leo tùm, rất dễ lạc hướng. Phiền toái hơn, bạn không nhìn thấy kẻ địch nhưng lại nghe tiếng côn trùng, ếch nhái và đủ loại động vật kêu suốt ngày đêm, khiến tinh thần sụp đổ. Nhiều binh sĩ khi tuần tra ban đêm đã bất ngờ nổ súng, không phải vì phát hiện kẻ thù mà do bị tiếng chim hót hoặc thú hoang làm giật mình. Người Nhật đặc biệt giỏi xây dựng các vòng phục kích ngụy trang kín đáo trong rừng, chờ lính Mỹ lọt vào. Nhưng so với chiến đấu, đáng sợ hơn là sự hành hạ của bệnh tật. Trong rừng nhiệt đới, kẻ thù lớn nhất không phải đạn mà là vi trùng. Sốt rét, sốt xuất huyết, những loại virus nhiệt đới này hoành hành trong rừng, hầu như không thể phòng tránh. Đặc biệt là sốt rét, gần như mọi đơn vị tác chiến ở đây đều không thoát khỏi. Người mắc bệnh thường có triệu chứng sốt cao, nôn mửa hôn mê.
Quân Mỹ vì thế phát thuốc chống sốt rét như quinine, Atabrin, nhưng tác dụng phụ rất nặng, nhiều binh sĩ không chịu uống, kết quả là số ca nhiễm vẫn luôn ở mức cao. Theo thống kê, trong trận Guadalcanal, 1/3 số thương vong phi chiến đấu của quân Mỹ là do sốt rét và bệnh truyền nhiễm. Tình hình quân Nhật còn nghiêm trọng hơn do thiếu biện pháp phòng dịch và thuốc men hiệu quả. Nhiều binh sĩ chưa kịp giao chiến đã bị đưa về hậu phương, thậm chí chết ngay trong bệnh viện dã chiến. Ngoài ra, trong rừng còn có vô số mối đe dọa từ động vật hoang dã và côn trùng. Rắn độc Red, nhện độc có thể gây tử vong, từng đàn vắt bám vào da binh sĩ để hút máu. Chuột thì gặm nhấm lương khô và quần áo, thậm chí có lính khi đang ngủ còn bị chăn khổng lồ quấn chặt. Hầu hết các đảo ở Thái Bình Dương đều là đảo biệt lập, một khi tuyến tiếp tế đường biển bị cắt, quân đóng trên đảo lập tức đối mặt với vấn đề thiếu lương thực. Về lương thực, quân Mỹ được phát khẩu phần C và khẩu phần K, chủ yếu gồm thịt hộp, bánh quy sô-cô-la, cà phê hòa tan, nhưng trong khí hậu nóng ẩm, những thực phẩm này thường bị thiêu hỏng. Binh sĩ chỉ có thể tìm chỗ đất bùn nào tương đối khô ráo để đun nóng đồ hộp, nhưng một khi nổi khói, vị trí của họ dễ bị lộ và dẫn đến pháo kích của địch. Điều kiện của quân Nhật càng khắc nghiệt hơn, Bộ Tổng Tham mưu thường ra lệnh cho quân trú đóng tử thủ hòn đảo, dù thiếu lương thực hay nước uống cũng không được đầu hàng. Mệnh lệnh chết chóc này khiến nhiều đơn vị Nhật rơi vào nạn đói kéo dài, chỉ có thể dựa vào việc hái quả dại săn bắt, thậm chí gặm vỏ cây để cầm hơi. Trong những ghi chép cực đoan nhất, một số binh sĩ bị kẹt trong rừng, thậm chí đã xảy ra bi kịch ăn thịt người. Trong hoàn cảnh như vậy, có được một bữa ăn đầy bụng đã trở thành điều xa xỉ. Dưới tình trạng chiến đấu áp lực cao kéo dài cộng với môi trường nóng ẩm, con người rất dễ phát sinh rối loạn tâm lý. Binh sĩ thường xuyên thiếu ngủ, căng thẳng quá độ, thần kinh suy nhược, thường gặp ảo thính, mất ngủ nhưng dễ nổi nóng và trầm cảm. Theo hồ sơ của Bộ Cựu chiến binh Mỹ, trong số cựu binh Thái Bình Dương, tỷ lệ mắc rối loạn căng thẳng sau sang chấn PTSD cao hơn đáng kể so với chiến trường châu Âu. Điều này liên quan chặt chẽ đến sự khắc nghiệt của môi trường và phương thức tác chiến. Chỉ cần sống sót thôi đã là một chiến thắng. Chiến tranh không hề đẹp đẽ, nó không phải cảnh anh hùng xông pha trên phim, cũng chẳng phải nụ cười khải hoàn trên bìa báo, mà là sự giằng xé giữa ý chí và máu. Ở mặt trận phía đông, binh sĩ với đôi tay tê cứng vẫn phải nắm chặt khẩu súng lạnh buốt để tấn công. Ở Bắc Phi, những người khát đến nứt cả lưỡi vẫn phải lê từng bước nặng nhọc tiến lên. Trên các đảo nhỏ Thái Bình Dương, những binh sĩ đói khát lạc lõng giữa rừng rậm đầy thú dữ, chỉ biết run rẩy chờ bình minh ló dạng. Chính những chi tiết ít người biết này mới là bộ mặt thật của chiến tranh. Chúng ta thường nói về thắng bại của chiến tranh, mưu lược của tướng lĩnh hay là vinh quang của quân đoàn. Nhưng người gánh chịu cái giá thật sự của chiến tranh lại là từng người lính vô danh. Ở chiến trường thực sự, điều đầu tiên lính nghĩ đến là làm sao để sống sót. Giữa gió rét cắt ra, cái nóng thiêu người và rừng rậm ẩm thấp, chỉ cần sống sót thôi đã là một chiến thắng.